Em Linh xin chào cô chú anh chị. Hôm nay em Linh làm xá xíu, một món ngon, dễ ăn, quen thuộc quá rồi thì có gì đâu để giới thiệu anh chị ha. Chủ yếu là cái sốt nấu thôi cô chú anh chị. Không thích thịt heo thì mình dùng đùi gà cũng ngon, lòng heo cũng ngon lắm. Chế biến thì cô chú anh chị muốn nướng cũng ngon, khìa cũng ngon theo kiểu khác mà không thể so sánh được. Mời cô chú anh chị vào bếp làm xá xíu với em Linh nha. Bây giờ thì em Linh sẽ giới thiệu nguyên liệu để làm sốt xá xíu. Thì mình sẽ có 75 gram tỏi. Tỏi này là tỏi cô đơn, 75 gram hành củ đỏ, 17 gram gốc ngò. Mình không có dùng cái phần dưới mà mình chỉ dùng cái gốc ngò trên này thôi. Gốc ngò thì mình sẽ rửa sạch. Nếu như mọi người mua được cái gốc ngò nó to một tí xíu á, thì sẽ đỡ cực hơn. Mình sẽ cắt là lấy cái gốc ngò, còn cái phần lá ngò thì mình để dành lại mình nấu canh đồ. Và 17 gram gừng mình sẽ rửa sạch và bào vỏ. Với cái phần nguyên liệu này thì mình sẽ cắt nhỏ ra để lát nữa mình xay cho nó dễ nha. Mình phải xay thật là nhuyễn thì khi mà mình khìa xá xíu á thì sẽ không bị cháy cái phần lợn cợn của tỏi hành này nha. Bắt buộc là mình phải xay nhuyễn. Cái lưỡi dao của mình nó không được bén á thì mình sẽ phải cắt nhỏ trước rồi xong mới đem bỏ vào máy xay. Bây giờ thì cái phần này em Linh sẽ đem đi cắt nhỏ nha. Ở đây thì em Linh có một số loại gia vị thông thường thì mọi người ai cũng biết, nhưng mà sẽ có một số cái loại gia vị mà mọi người sẽ thấy lần đầu hoặc là trong một số cái clip nấu món hoa thì em Linh đã có giới thiệu qua. Thì bây giờ em Linh sẽ giới thiệu lại nha. Đây là sốt tương ngọt của hãng Ly Kum Ki. Thì hôm nay mình làm xá xíu mình sẽ dùng cái sốt này. Nó là một loại sốt để ăn kèm với lại vịt quay Bắc Kinh hoặc là nấu gà sabo thì sẽ xài đến sốt tương ngọt này. Đây là sốt mè, được làm từ mè và dầu ăn. Cái này mình có thể làm cũng được hoặc là mình mua ngoài cũng được. Ở đây thì em Linh không tiện làm nên là em Linh đã mua sẵn nha. Sốt mè này là được xay từ mè tươi cùng với dầu ăn, xay nhuyễn ra nha mọi người. Tiếp theo là rượu. Rượu thì ở đây em Linh sẽ dùng đến rượu Thiệu Hưng hay còn gọi là rượu hoa tiêu á, thì mình sẽ dùng hãng này. Ngoài ra thì mình sẽ dùng chao đỏ. Đặc biệt của món này phải có một tí chao đỏ thì nó mới ngon nha. Và đây là bột hồng cúc. Nấu món phá lấu chiều trâu thì em Linh đã có dùng cái bột hồng cúc này rồi, thì mình cũng sẽ dùng bột hồng cúc này để tạo một cái màu đẹp mắt cho xá xíu. Chao đỏ thì mình sẽ dùng phần chao thôi, mình không dùng phần nước ha. Nếu mà có nước nữa thì nó sẽ hơi mặn á. Chao thì mình sẽ dùng chao đỏ 5 gram, nửa muỗng cà phê bột ngũ vị hương, nửa muỗng canh bột hồng cúc, 12 gram muối, 15 gram sốt mè. Ở đây thì mình sẽ sử dụng thêm mật ong để cho cái phần xá xíu của mình nó óng mượt hơn, 18 gram mật ong, 15 gram nước tương. Dầu hào thì mình xài hãng nào cũng được. Ở đây thì em Linh xài của hãng Ly Kum Ki luôn. Dầu hào ở đây là 45 gram. Ngoài ra thì mình sẽ sử dụng nước bột năng. Bột năng ở đây là em Linh pha nửa muỗng canh với lại 12 gram nước. Tương ngọt 60 gram, rượu hoa tiêu 17 gram. Và không thể thiếu đường nha. Ở đây đường thì mình sẽ sử dụng là 50 gram đường. Đối với những cái món như xá xíu như thế này thì đường sẽ hơi nhiều một tí xíu, nó sẽ hơi thiên vị ngọt. Mọi người có thể dùng đường nâu để cho cái màu sắc của nó đẹp hơn. Bây giờ thì mình tiến hành làm sốt xá xíu. Bây giờ thì mình sẽ cho các cái nguyên liệu vào cối để xay nha. Nước tương, rượu Thiệu Hưng, chao đỏ, sốt mè, mật ong, dầu hào, tương ngọt, bột hồng cúc, gừng, hành, đào ngò mình cho vô luôn ha. Tỏi luôn. Riêng muối, bột ngũ vị hương và bột năng thì lát nữa em Linh xay xong thì mình mới cho vào sau. Bây giờ thì mình sẽ xay nhuyễn. Bây giờ thì mình sẽ ấn ở chế độ xay nhuyễn nha. Đây thì em Linh sẽ xay khoảng tầm 2 phút thôi, tại cái cối này cũng mạnh á, nên là em Linh chỉ xay 2 phút thôi. Nếu như cối nhà mọi người xay nó không được bén, không được nhạy thì mình sẽ xay khoảng tầm 2 lần, mỗi lần 1,5 phút đến 2 phút nha. Phần sốt xá xíu sau khi mình xay nhuyễn thì mình sẽ đổ ra một cái nồi hoặc là một cái chảo không dính nha. Đây thì em Linh không có chảo không dính thì em Linh sẽ dùng nồi không dính. Sẽ đổ hết cái sốt này ra cái nồi để nấu lại. Mình sẽ bật bếp lên để nấu. Mình mở lửa trung bình thấp. Rồi mình sẽ cho phần muối và phần bột ngũ vị hương vào luôn. Mình sẽ trộn đều lên. Và trong khi nấu thì mình cũng sẽ khuấy đều luôn để cho nó không bị cháy dưới đáy nồi. Sốt của mình đã bắt đầu sôi như thế này rồi thì mình sẽ cho cái phần nước bột bắp vào. Mình sẽ trộn đều lên. Mình cho thêm nước bột bắp, sốt của mình nó sẽ sệt lại hơn. Và mình trộn đều và nấu thêm 1-2 phút nữa để cho cái phần hành tỏi của mình nó bớt hăng. Sốt sôi lại như thế này rồi thì mình tắt bếp luôn. Vậy là xong cái phần sốt xá xíu rồi đó mọi người. Bây giờ thì mình sẽ đổ ra hũ để bảo quản. Đây là phần sốt sau khi mình đã bỏ ra hũ rồi ha, thì nó khoảng tầm 400 gram. Phần sốt xá xíu này làm được khoảng tầm từ 15 đến 17 kg thịt xá xíu. Phần sốt xá xíu này sau khi nấu thì mình để dành được 3 tháng, bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh nha. Nên là mình làm một lần rồi để dành nấu dần cho gia đình mình. Tới lúc thích ăn thì lấy ra ướp nấu cho nó nhanh. Giờ thì mình đi cắt thịt để làm xá xíu. Ở đây em Linh có 1,1 kg. Với xá xíu thì mình làm phần thịt nạc vai này nó sẽ ngon hơn, hoặc là làm ba chỉ cũng được nha. Nhưng mà ở đây ba chỉ thì nó sẽ hơi mỡ một tí xíu, còn nạc vai này thì nó sẽ có xen lẫn vừa nạc vừa mỡ luôn. Thịt thì em đã rửa sạch với nước muối. Bây giờ thì mình sẽ đem đi cắt thịt ra. Phần nạc vai này thì mình sẽ cắt thành những miếng dài, và mỗi miếng dài đó thì khoảng tầm rộng 3 cm nha. Đây, em Linh sẽ cắt đôi cái chỗ này ra. Nếu như chỗ nào mà dài quá thì mình có thể bỏ đôi ra như thế này. Rồi sau đó thì mình sẽ cắt dọc ra ha. Đây, mình sẽ cắt miếng như thế này là được. Tại vì xá xíu này thì mình sẽ khìa á, nên là mình cũng khìa vô chảo, nên là mình cũng không để quá dài nha, để dài vừa vừa là được. Đây, mình
sẽ cắt miếng dài dài như thế này là được ha. Thật sau khi mình cắt xong thì mình sẽ ướp luôn. Bây giờ thì mình sẽ pha để ướp thịt. Với 1 kg thịt thì mình sẽ ướp vào đây 38 gram đường nâu, em sẽ cho vào đây luôn. 5 gram muối. Và cái phần sốt xá xíu này mình sẽ cho vào đây 25 gram. Nửa muỗng cà phê bột ngọt. Phần bột ngọt này thì mình cũng sẽ cho ít thôi, mình không cho quá nhiều nha. Và với món sốt xá xíu này á, thì nó thiên về vị ngọt nhiều hơn là vị mặn, nên là phần đường mình sẽ cho hơi nhiều một tí xíu. Ở đây thì em Linh sẽ dùng thêm 1/6 muỗng cà phê bột hồng cúc để cho màu thịt xá xíu của mình nó được đẹp hơn. Nếu như mà mọi người có cái bột màu xá xíu Mỹ Hòa, em Linh để hình ở trên này á, thì mọi người dùng cái này cũng được nha. Còn em Linh thì thích dùng màu bột hồng cúc hơn. Phần sốt sau khi cân xong rồi, bây giờ thì mình sẽ trộn đều lên. Đặc biệt với cái sốt này thì mình phải trộn đều lên nha. Mình phải trộn trước như thế này rồi mình mới cho ướp vào thịt để cho thịt xá xíu của mình nó đều màu hơn. Sốt của mình nó đã đều như thế này rồi thì mình sẽ ướp vào thịt luôn. Bây giờ thì mình sẽ cho sốt vào. Mình dùng thịt để phết cái phần này xuống luôn. Mình sẽ dùng bao tay để trộn đều cái phần này lên nha. Mình trộn cho đến khi nào cái đường của mình nó tan hết là được. Đối với thịt xá xíu này thì mình sẽ ướp khoảng tầm từ 1 đến 2 tiếng. Nếu như mọi người có thời gian thì mọi người có thể ướp qua đêm đều được nha. Ướp được qua đêm thì thịt sẽ thấm ngon hơn. Sau khi đường đã tan hết như thế này rồi thì mình sẽ ướp 1 đến 2 tiếng. Thịt sau khi mình ướp 2 tiếng, bây giờ thì mình sẽ cho hết cái số thịt này vào chảo luôn. Thịt thì mình không nên chiên trước, mình sẽ khìa luôn với nước. Mình cho vào đây thêm 300 ml nước nữa. Sau đó thì mình sẽ bật bếp lên. Mình mở lửa trung bình thấp thôi nha, mình không mở lửa lớn hết. Và mình sẽ bắt đầu bật lửa để khìa. Nếu như mà mình thấy ít nước quá thì mình cho thêm tí xíu nước nữa nha. Nước bắt đầu sôi như thế này thì mình sẽ thấy là có bọt và có cái cặn gợn gợn như thế này thì mình sẽ vớt ra luôn nha. Mình chỉ khìa với lửa nhỏ và mình sẽ đảo đều liên tục để phần đáy chảo không bị cháy và thịt sẽ mềm thấm từ từ. Phần nước đã rút hết, gần như là cạn luôn rồi với mọi người là được. Và nó đã lên một cái màu bóng lưỡng và đẹp như thế này là được nha. Rất là thơm luôn. Rồi bây giờ thì mình sẽ tắt bếp và cho ra dĩa luôn. Xá xíu nguội thì em Linh sẽ cắt miếng ra cho anh chị xem nha. Nhìn hấp dẫn lắm luôn mọi người. Cái màu của xá xíu là màu đỏ của rùa vang mới đúng nha. Thực tế mình dùng màu thì nó sẽ được cái màu đỏ đó, nhưng em Linh thì không thích lắm. Xá xíu ăn cơm cũng được, bánh mì cũng ngon, hủ tiếu cũng hợp, ăn với mì cũng được lắm. Cô chú anh chị tham khảo nấu thử cho gia đình mình nha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hết video và hẹn gặp lại cô chú anh chị ở những video tiếp theo.